Trong bài này tôi sẽ chia ra làm hai phần. Một phần là nói về thường trú nhân Canada và phần thứ hai sẽ là thẻ thường trú nhân Canada. Vậy thì phần 1, thường trú nhân Canada, tôi sẽ đề cập tới những thông tin là thường trú nhân Canada là như thế nào, những đặc quyền của thường trú nhân Canada, những gì mà thường trú nhân không được làm, thời gian ở Canada để duy trì thường trú nhân là bao lâu, khi nào quý vị mất tình trạng thường trú nhân và những ai được đi kèm trong hồ sơ định cư của quý vị. Thường trú nhân là gì? Thưa quý vị, thường trú nhân Canada là những người được cấp phép nhập cư vào Canada thông qua cơ quan di trú Canada, nhưng chưa phải là công dân Canada. Thường thì thường trú nhân sẽ là công dân của các nước khác đến Canada định cư. Tôi ví dụ nếu chúng ta là người Việt, sống tại Việt Nam, được bảo lãnh định cư hoặc xin được định cư thông qua các chương trình đầu tư định cư hay làm việc tại Canada và được cấp phép nhập cư, lúc ấy thì sẽ được gọi là thường trú nhân. Tuy nhiên, quý vị lưu ý, đối với sinh viên quốc tế hay những người làm việc tại Canada tạm thời thì không phải là thường trú nhân. Quý vị sẽ được quyền gì khi là thường trú nhân Canada? Đã có rất nhiều khách hàng hỏi tôi là liệu là thường trú nhân Canada thì sẽ có những cái đặc quyền khác với lại công dân Canada hay không? Thì ở trong câu này tôi xin chia sẻ những cái đặc quyền mà nếu quý vị là thường trú nhân thì sẽ được như sau. Thứ nhất, quý vị sẽ được tiếp nhận hầu hết an sinh xã hội mà công dân Canada nhận được, đặc biệt là bao gồm cả bảo hiểm y tế. Như quý vị đã được biết, Canada là một trong những đất nước vượt trội về an sinh xã hội và đặc biệt là bảo hiểm y tế thì sẽ được dành cho toàn bộ công dân cũng như là thường trú nhân Canada. Và chính phủ Canada sẽ trả những cái chi phí khám chữa bệnh thông thường cho quý vị 100%. Quý vị sẽ được sống, làm việc và học tập ở bất cứ nơi đâu tại Canada với mức học phí của người bản địa. Đây là một trong những điều tuyệt vời dành cho các em học sinh Việt Nam. Thưa quý vị, nếu là du học sinh đến Canada học tập, thì học phí mà quý vị phải trả cho các trường học tại Canada thông thường sẽ mắc gấp 3 lần so với học phí của người bản địa trả hàng năm. Do vậy, nếu là thường trú nhân của Canada thì mức học phí của người bản địa sẽ là một trong những điều tuyệt vời dành cho người Việt Nam chúng ta. Quý vị được nộp đơn thi quốc tịch Canada nếu quý vị lưu trú đủ thời gian quy định của chính phủ. Quý vị được bảo vệ theo luật Canada và hiến chương về quyền và tự do của chính phủ Canada. Quý vị cũng phải có trách nhiệm phải trả thuế và tôn trọng tất cả các điều luật của Canada ở cấp liên bang, tỉnh bang và thành phố. Những gì thường trú nhân không được phép làm? Thưa quý vị, như vậy thì sẽ có một chút khác biệt giữa là thường trú nhân và công dân Canada. Và khác biệt đặc biệt nổi trội sẽ nằm ở hai điều tôi lưu ý sau đây. Quý vị sẽ không được phép tham gia cử tri bầu cử hoặc đăng ký trở thành đại biểu chính trị. Và điều thứ hai là quý vị không được làm việc ở một số vị trí công việc đòi hỏi mức độ bảo mật an ninh dành cho chính phủ cao. Thời gian lưu trú tại Canada để duy trì tình trạng thẻ thường trú nhân. Đây là một trong những câu hỏi mà tôi được hỏi nhiều nhất trong suốt quá trình cố vấn du học của tôi. Quý vị cần phải ở Canada ít nhất là 730 ngày trong thời gian 5 năm để duy trì tình trạng thường trú nhân của quý vị. Số lượng 730 ngày này không cần phải liên tục mà được phép cộng dồn. Khi nào quý vị mất tình trạng thường trú nhân? Tôi muốn nhấn mạnh ở đây là quý vị sẽ không mất tình trạng thường trú nhân khi thẻ thường trú nhân của quý vị hết hạn. Vậy thì những trường hợp nào quý vị bị mất
tình trạng thường trú nhân. Nếu quý vị không duy trì đủ 730 ngày lưu trú tại Canada trong vòng 5 năm, quý vị tự nguyện từ bỏ tình trạng thường trú nhân của mình. Tôi cũng đã từng thấy có những khách hàng Việt Nam, họ vì một lý do nào đó không muốn sống tại Canada nữa và họ muốn quay về Việt Nam sống luôn, thì họ tự nguyện từ bỏ tình trạng thường trú nhân Canada của mình, vi phạm luật pháp và bị tước thẻ thường trú nhân. Và một trong những tin vui là nếu như quý vị được chấp thuận trở thành công dân Canada thì lúc đấy tình trạng thường trú nhân của quý vị sẽ chuyển thành công dân Canada. Những ai được và không được đi kèm trong hồ sơ xin thường trú nhân của quý vị. Đây cũng là một trong những câu hỏi khá phổ biến mà tôi hay gặp. Thưa quý vị, trong hồ sơ xin thẻ thường trú nhân của quý vị thì quý vị có thể mang theo các thành viên gia đình đến Canada nếu như được nộp cùng trong hồ sơ xin thường trú nhân với tư cách là người phụ thuộc của quý vị. Những người này sẽ bao gồm: thứ nhất, vợ hoặc chồng, hoặc là người yêu đang chung sống với quý vị, con ruột của quý vị, con của vợ, con của chồng của quý vị, hay là con của con vợ hoặc con của con chồng của quý vị. Có những thành viên trong gia đình không thể đi cùng với quý vị trong hồ sơ, và những người ấy sẽ bao gồm cha mẹ của quý vị, ông bà, anh, chị, em, chú hoặc dì, cháu trai hoặc cháu gái của quý vị. Đối với những người phụ thuộc của quý vị thì không thể đến Canada trước, họ bắt buộc phải đến cùng hoặc là sau quý vị, và đồng thời quý vị có thể bảo lãnh cho họ sau khi nhập cư vào Canada. Ở phần 2 này thì tôi sẽ đề cập tới những vấn đề sau. Thẻ thường trú nhân Canada, PR course. Thời gian xét cấp thẻ thường trú nhân là bao lâu? Quý vị có được rời Canada ngay khi nhận thẻ PR hay không? Phải làm gì nếu tên trên thẻ PR bị sai hoặc thiếu ký tự? Khi nào thì cần nộp lại gia hạn thẻ thường trú nhân? Và những lưu ý quan trọng với thường trú nhân và thẻ PR. Thẻ thường trú nhân Canada. Mỗi một thường trú nhân thì sẽ được chính phủ Canada cấp một thẻ thường trú nhân Canada. Thẻ thường trú nhân của quý vị được gọi là PR course. Thẻ PR course của quý vị có thể được sử dụng để chứng minh rằng quý vị được thường trú lâu dài tại Canada. Nếu quý vị đi du lịch khỏi Canada, quý vị sẽ cần xuất trình thẻ PR và hộ chiếu khi quay lại Canada tại các cửa khẩu hải quan bằng đường không, đường tàu biển, tàu hỏa hay xe bus, vân vân. Thời gian xét cấp thẻ thường trú nhân. Thường thì trong vòng 26 ngày làm việc thì chính phủ Canada sẽ duyệt hồ sơ xét cấp thẻ thường trú nhân của quý vị. Quý vị cần chờ bao lâu để được nhận thẻ thường trú nhân PR? Tôi ví dụ như nếu như hồ sơ xin thường trú nhân của quý vị đã được xét duyệt rồi thì chính phủ Canada sẽ cần thời gian để chuyển thẻ thường trú nhân PR course về cho quý vị. Theo trang web của các cơ quan di trú Canada CIC thì thời gian thông thường để nhận thẻ PR là 45 ngày làm việc. Tuy nhiên, trong nhiều trường hợp quý vị có thể nhận thẻ lâu hơn khi thời gian quy định 45 ngày này. Cũng có nhiều trường hợp mất 3 tháng để nhận được thẻ thường trú nhân. Và nếu trong thời gian quá 3 tháng rồi mà quý vị vẫn chưa nhận được thẻ PR thì quý vị nên chủ động email, gọi điện hoặc liên hệ bộ phận tiếp nhận thông tin của CIC, người ta gọi là Case Office, để mà yêu cầu cập nhật thông tin.
quý vị có được phép quay lại quê hương để sắp xếp công việc ngay sau khi nhận thẻ PR Course hay không? Có nhiều khách hàng của chúng tôi đặt câu hỏi là sau khi đến Canada và cầm được thẻ PR thì họ có thể về Việt Nam để sắp xếp và giải quyết công việc ngay hay không? Câu trả lời là quý vị được phép. Nếu quý vị muốn quay về Việt Nam ngay khi có thẻ PR, quý vị có thể quay về ngay và theo luật thì quý vị không bị đòi hỏi ở lại Canada. Nhưng quý vị phải lưu ý là thẻ PR có giá trị trong vòng 5 năm và quý vị sẽ được yêu cầu ở đủ 730 ngày tại Canada để duy trì tình trạng thường trú nhân của mình. Phải làm gì nếu tên trên thẻ PR bị sai hoặc thiếu ký tự? Đây là một trong những điều quý vị có thể rất lo lắng khi nhận được thẻ PR bị sai hoặc thiếu ký tự. Thì tôi xin nêu ra 2 trường hợp ở đây để quý vị lưu ý. Nếu tên trên thẻ PR bị viết sai, quý vị cần phải làm đơn xin cấp lại thẻ PR càng sớm càng tốt. Tên trên thẻ PR phải trùng với tên trên passport của quý vị. Việc sai tên này có thể mang lại rắc rối khi quý vị đi du lịch. Quý vị cần phải điền lại đơn và nộp lại cho cơ quan di trú CIC để điều chỉnh tên. Và rất tiếc là quý vị lại phải đợi thời gian xét cấp lại PR một lần nữa. May là việc này không làm cho thẻ PR hiện tại của quý vị mất giá trị trong thời gian chờ đợi này. Quý vị vẫn có thể dùng thẻ trong thời gian chờ thẻ mới. Trường hợp thứ hai là nếu tên trên thẻ PR không thể hiện hết toàn bộ tên của quý vị. Trường hợp này có lẽ là tên của quý vị bị dài hơn thông thường. Và việc này không có vấn đề gì, bởi vì thẻ PR chỉ có thể hiện được 20 ký tự ở tên mà thôi. Do vậy nếu tên dài hơn 20 ký tự thì thường sẽ bị cắt bớt. Và điều này không có nghĩa là người ta viết sai tên mình, mà chỉ là không đủ chỗ để viết đủ tên của quý vị mà thôi. Và trường hợp này thì không cần nộp đơn xin lại thẻ PR mới. Khi nào thì cần nộp gia hạn thẻ PR? Nếu thẻ PR của quý vị đã hết hạn hoặc sẽ hết trong vòng 9 tháng, quý vị nên nộp đơn xin gia hạn thẻ thường trú nhân này. Thẻ mới sẽ có ngày hết hạn mới và hầu hết các thẻ PR thì đều có giá trị là 5 năm. Những lưu ý quan trọng với thường trú nhân và thẻ thường trú nhân PR Course là thường trú nhân Canada thì phải luôn mang theo và xuất trình thẻ PR hợp lệ khi lên máy bay đến Canada. Nếu quý vị không mang theo thẻ PR, quý vị không thể nào lên chuyến bay, tàu lửa, xe bus hoặc tàu biển đến Canada. Quý vị cũng cần phải đảm bảo rằng thẻ PR vẫn còn hiệu lực khi quý vị từ nước ngoài trở về Canada. Gia hạn thẻ PR mới khi thẻ hiện tại của quý vị sắp hết hạn. Tuy nhiên, nếu thẻ PR của quý vị hết hạn, điều đó không có nghĩa là quý vị đã mất tư cách thường trú nhân Canada của mình. Xuất cảnh và sinh sống tại một quốc gia khác sẽ là một điều thử thách mới. Có rất nhiều việc phải lo lắng, học hỏi và hòa nhập. Chuẩn bị cẩn thận cho những điều này sẽ giúp cho quý vị mau chóng và thuận lợi hòa nhập hơn vào cuộc sống mới tại Canada. Du học Hoàng Kim Phát là đại diện chính thức của nhiều trường Canada tại Việt Nam. Chúng tôi hỗ trợ sinh viên Việt Nam từ cố vấn, ghi danh nhập học cho đến hồ sơ visa và nhà ở cho sinh viên muốn theo học tại Canada. Chúng tôi rất mong được giúp quý vị trong từng bước đường du học tương lai của quý vị. Tôi hy vọng video này là hữu ích và phần nào giúp quý vị có được sự chuẩn bị tốt hơn cho chuyến hành trình của quý vị đến Canada. Cầu chúc cho mọi điều thuận lợi và may mắn sẽ đến với quý vị và gia đình. Hẹn gặp lại quý vị trong những video tiếp theo.